Xin chào quý anh chị, hôm nay bên mình có mặt tại công trình gia đình nhà chú Lâm có địa chỉ tại Thạch Thất, Hà Nội. Hôm nay bên mình về với công trình để lắp đặt và bàn giao toàn bộ hệ thống cửa nhôm Owin Luxury cao cấp màu vân gỗ lim. Xin mời tất cả các quý vị, anh chị cùng theo chân em đi một vòng tham quan toàn bộ công trình, tham quan hệ thống cửa chính, cửa thông phòng và cửa sổ nhé. Punta Inamo.